Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Gia Tan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay game lại tiếp tục ra sự kiện mới để cho anh em lấy thần khí và cái cánh mới đây nha em ơi. Để xem là hôm nay mình sẽ test cái thần khí mới này nhá anh em nhá. Thì đây, Axuri đã lấy cái thần khí này để xem mà hình như cũng 1k lượt rồi thì phải. Ok, cũng hơn 1k lượt rồi nhá. Để xem hiệu ứng của thần khí này như thế nào đây. À, đây là một cái búa lớn vĩ đại à. Dạo này game thì không cho ra mấy cái thần khí có cái trang phục nữa anh em nhỉ. Đấy, nói chung là dạo này như là cũng lười rồi, không thèm đổi màu thần khí nữa rồi. Thì để xem là cái hiệu ứng và đánh thường của nó như nào trước đã đi. Đây, hiệu ứng ra trận của anh em thì khi cầm thì một thanh búa nói chung là khá là giống búa gọi là gì nhỉ, hỗn nguyên võ thánh à. Nhưng mà kỹ năng thì đập này thì mình thấy giống cái thiết bảng lần trước rồi anh em ơi. Ok, nhìn qua là thấy hiệu ứng rồi nhá. Cái kỹ năng đập của nó thì giống cái này anh em này. Đấy, cái này thì lúc trước là cũng đập thì phải này. Đó, đúng rồi, hai cái như nhau, thay đổi màu thôi nhá anh em nhá. Đấy. Ok, bây giờ thì xem nào, đọc qua hiệu ứng xem là có gì hot không này. Đầu tiên là cứ cách 10 giây gây cho kẻ địch 5000% sát thương tùm la tùm lum này. Đây cũng chỉ là một cái thần khí mà cái dòng của nó là có thể bạo kích thôi nhá. Nghĩa là anh em phải có tỷ lệ bạo kích thì cái sát thương này nó mới bạo kích lên được. Nói chung là không quá là ngon ở ngay từ dòng đầu tiên rồi này. Đấy, ok. Và đồng thời đánh bay tất cả kẻ địch. Đấy, đồng hành của kẻ địch cũng đánh bay luôn á. Nghe ảo nhở. Đấy, không biết đánh bay đồng hành của kẻ địch thì đồng hành nó bay lên như nào, mình chưa thấy đồng hành bay đâu nhé. Tiếp đến là nếu mục tiêu ở trạng thái vô địch, miễn sát thương, bất tử sẽ khiến tất cả hiệu quả hồi phục gọi là tốc đánh đồng hành, tốc độ hồi phục năng lượng của mục tiêu giảm 24%, duy trì 5 giây thôi. Đấy, ok. Anh em đánh mà trong trạng thái mà ví dụ như cái địch bật sét, bật trăng này kia ấy thì là sẽ giảm hồi phục các thể loại đi 24% này. Đấy, duy trì 5 giây. Ok. Đây, nếu không sẽ khiến giảm sát thương của kẻ địch giảm 24%. Duy trì 5 giây. Giảm sát thương à? Giảm sát thương thì có rất nhiều dòng giảm sát thương nha bạn. Giảm sát thương các hệ nhá, xong giảm sát thương như thế này và giảm sát thương cuối cùng. Đấy, không biết thì nó giảm những cái gì đây. Duy trì 5 giây, cả hai hiệu quả đều không thể bị thanh tẩy. Bắt đầu chiến đấu thi triển ngay một lần. Ok nha anh em nhé. Đọc qua thì mình thấy là cũng không thật sự có cái gì hot lắm. Đấy, dòng giảm 24% giảm sát thương này thì thật sự thấy trong PK nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều này. Còn cái dòng giảm hồi phục với cả ấy thì nó cũng khá là khó kích hoạt. Đấy, bởi vì khi địch bật bất tử này kia thì nó mới kích hoạt. Nói chung là thấy là hơi nỏ đấy. Ok, thì bây giờ thì sẽ test luôn cái thần khí này nhá anh em nhá. Đấy, hiện tại thì nick này đang ở cung luôn. Đấy, và mình sẽ test với nick của em Kai. Để xem là em Kai hiện tại thì đang ở nỏ. Đấy, sắp tới sẽ làm video lọ hồi cho anh em nhé. Thì mình cũng chuẩn bị sẵn một set nỏ đây rồi. Đồ thì mình sẽ test so với một số cái thần khí như là súng gấu và vòng ma thời không đi. Đấy, ok chưa? Test so với vòng ma thời không trước nhá. Đây. Đấy, một set đánh nỏ nói chung là cũng cơ bản thôi. Ok, để xem là trận đầu tiên xem nào. Trận đầu thì hai bên đều đang cầm vòng ma thời không anh em nhé. Ok, trận đầu thì Suri đã chết ở gọi là giây 0051 và em Kai còn tầm 10 đến 15% máu. Ok, trận thứ hai thì có vẻ nói chung là trâu được hơn tầm mười mấy giây nhưng mà vẫn là thua thôi nhá. Tiếp đến là một cái thần khí gấu đi. Đấy, để xem là những cái thần khí mà
hot thì so sánh với cái thần khí mới này sẽ như thế nào đây? Ok, súng gấu thì nói chung là thêm đam nhưng mà mỏng hơn rất nhiều, đã gọi là chết ngay từ gọi là 1 phút 10 mấy giây anh em ạ. Trận nữa nhá. Đấy, có thể thấy là nỏ hồi thì cũng không quá ngán súng gấu anh em ơi. Ok, trận này còn chết nhanh hơn luôn nhá anh em nhá. Đấy. Set này thì đã bỏ qua liên kích 85% nhé anh em nhé, giảm liên 73%. Đấy. Ok. Tiếp đến là cái thần khí của cái event này để xem là đây, thử nhát búa của ta đi. Nói chung là dạo này dịch nghe nó cứ không liên quan lắm nhỉ. Ok. Đây, anh em có thể thấy là gõ một phát là đồng hành bay lên trời là tím tím luôn nhé anh em nhé. Phải không nhỉ? Hay là cái hiệu ứng đi bút gì đấy, anh em có thể thấy cả bên địch đều bay lên này. Gõ đi nhỉ. Đấy. Nói chung là 0,8 giây thì hơi ít nhé anh em nhé. Đấy. Nhưng mà lượng đam thì như là hơi bé luôn anh em ạ, không thấy đam đâu cả. Ok, chết luôn rồi anh em ơi. 1 phút thì đã chết rồi, nhưng mà thấy là trâu hơn súng gấu. Đấy, lượng đam thì nói chung là cũng có một chút anh em ạ. Đấy, cái khúc đầu tiên là cái khúc mà gõ vào cái khiên xét đấy anh em ạ, sẽ kích hoạt cái hiệu ứng đầu tiên nha anh em nhé. Cái hiệu ứng mà giảm hồi phục này, giảm tốc độ hồi chiêu các kiểu đấy. Đấy, còn bình thường gõ như này thì chỉ đánh bay đấy, và giảm sát thương của đối thủ thôi anh em ơi. Nói chung là một cái thần khí gọi là cũng có thể dùng được. Đấy, đây là khi anh em đánh nhau với nỏ nhá. Ok, tiếp đến là cái cánh anh em nhé. Để xem là event này nó sẽ cho một cái cánh như thế nào đây. Sau khi HP lần đầu dưới 60%, phá giáp tăng 1000. Điều kiện nói chung là cũng hơi căng này, 60% mà. Sau khi HP lần đầu dưới 30%, giảm sát thương tăng 10%. Sau khi HP lần đầu dưới, mình đọc nhầm nhé anh em nhé. Sau khi HP lần đầu dưới 45%, giảm sát thương tăng 10%. Sau khi HP lần đầu dưới 30%, sát thương bạo kích cuối cùng, sát thương bạo kích kỹ năng các kiểu là tăng 10%. Đấy, sau khi HP lần đầu dưới 25% sẽ vào trạng thái bất khuất. Đấy, Attack Depth giảm sát thương cuối cùng tăng 20%. Bản thân đánh thường khi đánh trúng sẽ gây thêm 40% sát thương đánh thường hiện tại, có thể bạo kích, niên kích. Ok, nói chung là gây thêm một đống sát thương, nói chung là 40% thì thấy là không được nhiều lắm này. Bản thân hồi phục thêm HP tương ứng, lượng HP tương ứng lượng sát thương sát thương thêm bỏ qua miễn sát thương hồi phục, không bị suy giảm PVP ảnh hưởng, duy trì 5 giây. Nói chung là đọc khá là dài và loằng ngoằng, chỉ đơn giản là máu anh em tụt càng sâu thì nó tăng cho anh em rất nhiều boost. Đấy, và cái này đọc qua cái là mình đã thấy là nó khớp ngay với cái gì rồi anh em ơi, khớp ngay với một con thú cưỡi sói nhá anh em nhé. Đấy, những anh em nào chơi thú hoặc là chơi nỏ gì đấy có con này thì nói chung là dùng cái cánh này có vẻ như là sẽ là một cái bài nói chung là cực sốc đấy. Ok, thì mình sẽ thử cái cánh này đi cùng cái thần khí này để đấm nhau xem là cái hiệu ứng nó như thế nào. Đấy, tiếp tục là test với em cai. Máu chưa xuống dưới 60% chưa hiện nha anh em nhé. Đây, đã bắt đầu dưới 60% và đang nói chung là cái hiệu ứng nó trôi qua hơi nhanh. Thì anh em có thể thấy nó mờ mờ, nói chung là hơi bot. Đánh nhau với nỏ thì hơi bot anh em ạ. Đây là nỏ hồi nhá, không phải nỏ liên bạo đâu anh em ơi. Đấy, test trận nữa cho anh em xem này. Ok anh em nhé. Đấy, nói chung là tóm lại thì nhìn là biết dùng cho cung nó không phù hợp lắm rồi. Đấy, thế nên là anh em nào có con sói mà có thể lấy được thêm cái cánh này thì cũng có thể lấy về test nha anh em nhé. Test cho các hệ đam. Đấy, nói chung là khá là mạnh đấy. Mình nghĩ nó sẽ là một kết hợp khá là kinh khủng.
Bởi vì con sói này nó sẽ đẩy anh em xuống gọi là cái ngưỡng máu gọi là 10% HP tối đa, là coi như là sẽ kích được hết sạch các dòng luôn nhá anh em nhá. Và cái cánh này khi xuống đấy thì nó lại tăng một đống gọi là chỉ số tùm la tùm lum các kiểu luôn nha em ơi. Đấy, xong nó lại có thêm cái lượng hồi phục HP tương đương cái lượng sát thương. Đấy, nói chung là khả năng là anh em về thấp máu xong anh em lại hút được lên cao. Nói chung là cái về thấp máu nó bút một đống sát thương bạo kích thì cũng đã đủ gọi là anh em sốc rồi. Nếu mà không sốc được nữa thì khả năng là anh em đi thôi. Đấy, ok. Thì nói chung là một video test cơ bản như thế này nha anh em nhé. Đấy, tóm lại thì mình thấy là cái thần khí này có thể dùng được, nhưng mà nó cũng không quá là có gì mới mẻ đấy so với các cái thần khí cũ. Anh em nào sưu tầm thì cứ sưu tầm thôi, còn anh em nào có thần khí ngon rồi thì cũng không nhất thiết là phải lấy anh em nhé. Đấy, ok nha em ơi, video của mình đến đây là kết thúc nhá. Và anh em nào có nhu cầu cần build ác hoặc là đổi hệ, gặp khó khăn gì hoặc là lười đổi lười build thì có thể liên hệ qua mình nhé anh em nhé. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.